Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi gia nhập chiến trường, Đường Tam và Bỉ Bỉ Đông đã cùng nhau tái chiến. Kể từ khi trở về khỏi tinh đấu đại xâm lâm, Bỉ Bỉ Đông đã gần Đường Tam đến thấu xương tủy. Lần này, công tư bất phân, nàng sẽ thanh toán luôn một thể với Đường Tam. Sau khi Hoàng Kim Tam xoa kích đảo qua một vòng trước người, dựa vào thế phòng ngự của Vô Định Phong Ba, tạo nên một vòng kim sắc trước người, hóa giải khớp huyết ma chu đâm tới của Bỉ Bỉ Đông. Trong tiếng nổ ầm ầm, trên mặt Đường Tam phát ra một đạo thần quang mãnh liệt, đã có thể sử dụng bản thể Hải Thần Tam xoa kích, hắn ngăn chặn Bỉ Bỉ Đông không còn khó khăn như lúc trước. Trên không trung, Hải Thần Tam xoa kích tạo nên từng vòng quầng sáng kim sắc bay về phía Bỉ Bỉ Đông, bao trùm lên người của nàng. Mục đích của hắn không chỉ dừng lại ở đó. Cũng trong lúc này, kim sắc quang mang đang bay về phía Bỉ Bỉ Đông, đột nhiên tản ra hai bên, chia ra bao phủ vị phong hào đấu la đang là đối thủ của Tiểu Vũ, cùng với thứ đồn đấu la thứ huyết đang đối mặt với độc cô bác bên kia. Đối thủ chấp mặt đột nhiên dừng lại, đám hồn sư bên phía Đường Tam đương nhiên sẽ không bỏ qua cơ hội như vậy. Tên công kích về phía chữ Vinh Vinh chính là một tên mẫn công hệ phong hào đấu la, dựa trên tốc độ để tăng cường lực công kích. Võ hồn là một đầu quỷ báo hoa văn. Sau khi biến thân võ hồn chân thân trong chớp mắt liền tăng tốc, chỉ để lại vài tản ảnh màu đen trên không trung, mắt thấy sắp sửa đến chớp mặt chữ Vinh Vinh rồi. Nhưng đúng lúc này, hồn hoàn thứ 8 trên cửu bảo lưu ly tháp của chữ Vinh Vinh yên lặng lóe sáng, quang mang màu đen chợt lóe lên. Trong chớp mắt, cửu bảo lưu ly tháp huyễn lệ quang mang chói lòa chợt biến lớn, chỉ là lóe lên quang mang. Quỷ báo hoa văn đấu la cứ tưởng rằng mình vừa đánh lên trên tường đồng vách sắt, thân thể lộ một vòng mà thối lui. Đới Mộc Bạch cùng với Chu Trúc Thanh vẫn luôn ở gần nhau, liền mượn cơ hội trong chớp mắt này, hai người đồng thời hướng về phía đối phương phóng lại, quang mang mãnh liệt chợt ngưng tụ giữa không trung. Chiến đấu từ giờ khắc này đã trở nên cực kỳ thảm thiết. Bên kia, Mác Hồng Tuấn biến thành thất thủ hỏa phượng hoàng, đột nhiên mọc thêm một cái đầu nữa. Đây là dị biến sau khi hắn đoạt được 8 các hồn hoàn. Phượng hoàng hỏa diễm mãnh liệt trong chớp mắt bao trùm thân thể địch nhân trước mặt. Trong sát thần lĩnh vực của Đường Tam cùng với sự tăng phúc toàn diện của chữ Vinh Vinh, hiện tại thực lực của hắn đã hoàn toàn trở thành cấp bậc phong hào đấu la. Tình huống của Áo Tư Tạp so với Tiểu Vũ cũng không tốt hơn trước được bao nhiêu. Hắn muốn cùng đối thủ liều mạng nhưng cũng không còn có cách nào làm được. Nhân cơ hội, Đường Tam thi triển ra Lam Ngân lĩnh vực, sử dụng lồng giam chế trụ đối phương. Hắn đã xuất ra khủng kỹ thứ 8 thủy tinh mau trùng tràng, hiệu quả trong chớp mắt khôi phục toàn bộ hồn lực. Tên phong hào đấu la giao chiến cùng Tiểu Vũ đã bức bách nàng sử dụng ra 2 lần vô địch kim thân, tuấn gian di chuyển lại phải liên tục sử dụng. Ngay tại lúc này, thân thể của hắn bị Lam Ngân đồng giam hạn chế một chút. Tiểu Vũ cũng vừa lúc này nháy mắt lùi về phía sau. Không đợi ma cùng đấu la phá hủy Lam Ngân lồng giam, kim sắc cuộn sáng cũng đã bao phủ thân thể của hắn. Hư vô bảo giáp bát đoạn xuất vừa công kích giữa không trung, cả thân thể của ma cùng đấu la trong nháy mắt bị một đoàn hồng quang bao vây, vừa xoay tròn vừa cấp tốc rơi xuống mặt đất như một ánh sao xa. Quang nhận màu xanh ngọc bích đã thoát đi thân thể Bỉ Bỉ Đông, liền vượt qua Hải Thần Tam xoa kích của Đường Tam, tiếp tục bay thẳng đến thân thể của hắn. Mà võ hoàn chân thân của Bỉ Bỉ Đông đang là vệ hồn Chu Hoàng lại lần nữa đột ngột trở thành tử vong Chu Hoàng. Đồng thời, hồn hoàn thứ 9 trong nháy mắt lóe sáng. Ai cũng không nghĩ tới, Bỉ Bỉ Đông thật không ngờ cường hãn dùng phương thức này muốn tuyệt sát Đường Tam. Lúc này, trên chiến trường cực kỳ hỗn loạn, 20 quân đoàn của đại quân Thiên Đấu Đế Quốc áp thẳng vào Gia Lăng Quan. Thành Long quân đoàn sau khi bị Gia Cát Thần nỏ bắn 3 lượt đã tổn thất gần một nửa. Hơn nửa còn lại, sự truy kích của hơn 6.000 hồn sư của Thiên Đấu Đế Quốc, con số tử thương không ngừng tăng lên. Kiếm đấu la Trần Tâm, cốt đấu la Cổ Rong, lại thêm Hoàng Kim Thiết Tam Giác đã hóa thân thành Hoàng Kim Thánh Long như một mũi dùi xông lên trước hết. Lãnh đạo hồn sư phe mình không ngừng đuổi theo Thánh Long quân đoàn đang bỏ chạy. Mắt thấy Thánh Long quân đoàn bỏ chạy, trong lòng Bỉ Bỉ Đông không khỏi đau xót. Kỹ năng cường đại nhất của võ hồn phệ hồn Chu Hoàng, không gian ti liệt chi thâm uyên trảm phát động phóng thẳng về phía Đường Tam. Lúc này, Thái Thẳng Khung Thương Phá được hắn xuất ra đối chọi lại, nhưng là dựa vào quân lực cao đến 98 cấp của nàng, uy lực của một kích này tuyệt đối chính là cấp bậc hủy thiên diệt địa, khiến Đường Tam khó mà chống đỡ. Đúng lúc này, Đường Tam thất thanh kêu to. Tiểu Vũ chỉ thấy rằng âm thanh bạo liệt, nghiền nát phát ra từ trung tâm vị trí tiếp xúc, cả không gian bị xé rách hoàn toàn, vô số vết nứt không gian màu đen nhỏ li ti xuất hiện tại vị trí đó. Đến đây thì cũng hết tập 226 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.